Ok, vào việc luôn thôi. Số 5. Kazumaratsu. Kazumaratsu có nghĩa là phô mai thối rữa ở trong tiếng Sardinia và được biết đến là loại phô mai nguy hiểm nhất thế giới. Đây là loại phô mai được làm từ sữa cừu, phổ biến trên hòn đảo Sardinia của Ý. Mặc dù chính phủ nước này đã cấm buôn bán, song vì nhu cầu tiêu thụ món ăn đặc sản này rất cao nên những người nông dân vẫn tiếp tục sản xuất chúng, tạo ra một thị trường chợ đen trị giá khoảng 2,5 triệu bảng, tương đương với 3 triệu đô la Mỹ mỗi năm. Sự nguy hiểm của loại phô mai này đến từ chính cách làm ra nó. Ban đầu nó chỉ là một bánh phô mai pecorino bình thường thôi. Sau đó người ta sẽ cho nó tiếp xúc với loài ruồi phô mai để chúng đẻ trứng ở bên trong. Sau vài giờ cho đến vài ngày, trứng sẽ nở ra thành ấu trùng. Và vào khoảng ngày thứ 40, bánh phô mai đã đầy rẫy ruồi và hàng ngàn con giỏi. Trong vòng 2 đến 3 tháng tiếp theo, lũ giỏi ăn phô mai và thải ra. Chính chất thải này tạo nên hương vị và kết cấu đặc trưng của món Kazumaratsu. Vấn đề nghiêm trọng nằm ở chỗ là khi ăn, bạn sẽ nuốt phải một tá giỏi sống trong mỗi một miếng cắn, bởi vì người ta không hề nhặt bỏ chúng đi. Các nhà khoa học cảnh báo rằng ấu trùng ruồi ở trong món phô mai thối rữa này có thể sống sót vượt qua axit dạ dày, chui xuống ruột và gây ra tình trạng pseudomyiasis, tạm dịch là giả nhiễm giỏi. Bạn sẽ luôn có cảm giác như giòi đang ký sinh đầy ở trong ruột của mình và ngày ngày gặm nhấm cơ thể của mình vậy. Dù tình trạng này rất hiếm gặp, nhưng mà chỉ nghĩ đến thôi cũng đủ khiến dị rùng mình rồi. Còn bạn thì sao? Bạn có thử cắn một miếng phô mai này không? Số 4. Lạp. Lạp là một loại salad thịt bằm gồm có rau thơm, gia vị, gạo nếp và thịt. Món ăn này có nguồn gốc từ Lào, có mặt ở nhiều quốc gia vùng Nam Á. Theo như dị biết thì người dân tộc Thái ở Tây Bắc cũng có món lạp đấy. Nhưng mà phổ biến nhất thì phải kể đến Thái Lan. Món lạp thậm chí còn được coi là quốc hồn quốc túy ở nước này luôn. Thoạt nhìn, lạp trông có vẻ rất là hấp dẫn, rất là mờ lem đấy. Nhưng mà nó có thể gây chết người, bởi vì thịt ở trong món này thường được dùng là thịt sống, chủ yếu là thịt bò, thịt gà, thịt vịt, cá và thịt lợn. Ăn thịt sống trong món lạp sẽ làm tăng nguy cơ mắc các bệnh nguy hiểm như là nhiễm ký sinh giun xoắn này, nhiễm các vi khuẩn gây chết người, tiêu biểu như là liên cầu khuẩn lợn này, hoặc sán lá gan Đông Nam Á, chủ yếu là từ cá sống. Ví dụ như vào năm 2019 ở Thái Lan đã có 265 người bị nhiễm liên cầu khuẩn lợn sau khi ăn món lạp và 23 người đã tử vong. Ê, dị thấy món này cứ giống na ná món gì đó của Việt Nam mà dị không nhớ ra nổi tên. Bạn có biết món nào của Việt Nam tương tự như vậy không? Comment cho dị biết với nha. Số 3. Bạch tuộc sống. Ở Hàn Quốc, bạch tuộc sống có thể được thưởng thức theo nhiều cách, nhưng phổ biến nhất là ăn bạch tuộc con vừa mới bị giết, cắt nhỏ và dưới dầu mè lên. Khi dọn ra thì các xúc tu của bạch tuộc vẫn còn ngọ nguậy, thậm chí là bám chặt vào lưỡi và cổ họng gây khó nuốt. Một cách ăn khác còn nguy hiểm hơn, đó là bạch tuộc sống được quấn quanh đũa, nhúng qua dầu mè rồi nhét nguyên con vào miệng luôn. Lúc này thực khách và con bạch tuộc gần như tham gia vào một trận đấu sinh tử. Nó sẽ giãy giụa, bám chặt vào bất cứ thứ gì để thoát thân. Và nếu như nó dính vào cổ họng, bít đường thở, thì đó sẽ là án tử của người ăn nó. Trên thực tế đã có rất nhiều ca tử vong do ăn bạch tuộc sống ở Hàn Quốc, nhưng mà nhiều người vẫn tìm đến để thử. Thậm chí có một số vận động viên tin rằng ăn bạch tuộc sống sẽ giúp họ tăng cường được sức bền. Số 2. Fugu. Đây là một trong những món ăn nguy hiểm nhất thế giới. Chỉ cần một sai sót nhỏ trong khâu chế biến thôi là đủ để giết người không dao rồi. Bắt nguồn từ Nhật Bản đầu thế kỷ 20, fugu được làm từ cá nóc, loài cá chứa độc tố tetrodotoxin, một trong những chất độc mạnh nhất hành tinh. Chỉ một con cá nóc là có đủ độc tố để giết chết 30 người trưởng thành. Và để trở thành đầu bếp fugu ở Nhật thì người ta phải trải qua ít nhất 3 năm đào tạo, phải thi viết, thi nhận diện cá, kiểm tra thực hành và chế biến trực tiếp, với tỷ lệ đỗ chỉ khoảng 35% mà thôi. Nếu không may ăn phải phần cá còn có độc thì nạn nhân sẽ nhanh chóng bị tê liệt cơ bắp, ngừng thở và tử vong, không có thuốc giải luôn. Năm 1958, ở Nhật đã có 176 người chết chỉ vì ăn món fugu này. Ngày nay thì nếu bạn ăn fugu ở trong các nhà hàng của Nhật Bản thì khá là an toàn, nhưng các vụ ngộ độc chết người vẫn xảy ra khi người dân tự chế biến tại nhà. Ở Việt Nam chúng ta hình như cũng có đấy. Đáng sợ hơn, vào năm 2004 ở Thái Lan, một số thương lái đã nhuộm thịt cá nóc thành màu đỏ, giả làm cá hôi để bán ra ngoài thị trường, khiến cho 115 người nhập viện và trong đó có 15 người tử vong. Số 1. Chợ động vật hoang dã.
Đứng đầu danh sách ngày hôm nay phải nói đến là các chợ buôn bán động vật hoang dã, nơi mà chỉ một bữa ăn cũng có thể gây ra thảm họa toàn cầu. Tại đây, các loài động vật như rắn, rùa, chó, mèo, dơi, nhím chồn, v.v. bị giết mổ và bày bán trong một điều kiện hết sức mất vệ sinh, dẫn đến sự lây nhiễm chéo. Môi trường nóng ẩm sẽ khiến cho vi khuẩn và virus sinh sôi mạnh mẽ, dễ dàng lây từ động vật sang người. Trong lịch sử, rất nhiều đại dịch được cho là bắt nguồn từ những khu chợ này. Ví dụ như là dịch SARS vào năm 2002 bùng phát ở một chợ ở Quảng Đông, Trung Quốc. Dịch Ebola năm 2014 thì liên quan đến việc ăn thịt rơi, và gần đây nhất đại dịch Covid-19 thì được cho là xuất phát từ chợ hải sản ở Vũ Hán. Những khu chợ này chính là một quả bom sinh học tiềm tàng, nơi mà chỉ cần một loài vật nhiễm bệnh cũng có thể dẫn tới một đại dịch toàn cầu. Và thế là hết rồi đấy. Dị sẽ làm thêm nhiều video như thế này nữa. Nếu bạn thấy thú vị, hãy để lại cho Dị một like, comment và đăng ký kênh Cái Này Dị Vãi để xem thêm các video tiếp theo nha. Xin chào!